Tôi vô tình đốt luôn mộ tổ tiên nhà mình. Bố tôi tức điên lên. Nhà họ Lý chúng ta mấy đời nay chưa từng thấy khói bay lên. Lần này coi như được mở mắt rồi. Rồi ông ấy đánh cho tôi một trận tơi bời vào mông. Tôi nằm bẹp giường cả tuần như một con cá khô phơi nắng. Nhưng kể từ hôm đó, cuộc đời tôi bắt đầu liên tục mơ thấy ác mộng. Mỗi lần tôi đều mơ thấy một gã mặc trang phục quan lại nhà Thanh đứng ở đầu giường. Gương mặt hắn đầy oán khí, trông như nhân vật chính trong phim trắng bạch của hắn. Rõ ràng là ma cà rồng phiên bản châu Á đến là nhầm, Sambi. Tôi sợ đến mức run lẩy bẩy. Trốn trong chăn không dám nhìn gã đàn ông đó. May mắn thay, chủ chó cưng của tôi đến Vượng Tài đến đặt nó sủa lên ông kia lập tức biến mất. Nhưng Vượng Tài dù là một lão làng sống hơn 10 năm. Một ngày nọ đột nhiên bỏ nhà ra đi. Vài ngày sau vẫn không thấy về. Hóa ra người làng phát hiện xác nó trong một khe núi khi đi chặt củi. Bà nội an ủi tôi. Chó biết mình sắp chết sẽ tìm chỗ trốn, để thi thể của mình không bị thú rừng ăn, gây nguy hiểm cho chủ nhân. Dù vậy, tôi vẫn ôm xác Vượng Tài khóc nức nở như một đứa trẻ. Vì thương nó, tôi nhờ bố chôn nó cạnh mộ tổ tiên. Nhưng tối hôm đó, gã đàn ông mặc áo quan lại xuất hiện. Đến giờ đi ngủ, gã mặc áo quan nhà Thanh lại ghé thăm tôi. Tôi hoảng sợ tột độ, liền bắt đầu học tiếng chó sủa trong sân. Tôi sủa liên tục mấy tiếng đồng hồ. Nhưng gã đàn ông kia vẫn không chịu đi. Bố mẹ và bà nội thì sợ xanh mặt. Tưởng tôi bị ma nhập, liền chạy đi báo với trưởng thôn. Trưởng thôn lập tức mời đạo sĩ về trừ tà. Không ai thèm nghe tôi giải thích, cứ nghĩ rằng linh hồn Vượng Tài nhập vào tôi. Cuối cùng tôi bị treo trên cây đa đầu làng để thanh tẩy suốt 3 ngày. Tôi cảm thấy mình như một con gà bị treo ngược. Bố mẹ ơi, khóc mà bà nội ơi, con thật sự không bị ma nhập mà. Bà nội thương xót, an ủi tôi, cháu ngoan, cố lên, đừng chút sau này sẽ không có gì dơ bẩn quấy rầy cháu nữa đâu. Lúc này, tôi nhìn thấy gã đàn ông mặc áo quan đang núp sau bụi cỏ, cười tôi vội chỉ tay về phía hắn. Bà nội, kia có người. Hắn còn cười nữa. Người kia nghe thấy liền thụt lùi. Bà nội càng thêm hoảng loạn, cháu đừng dọa bà chứ. Mẹ tôi cũng cầu cứu đạo sĩ. Đạo trưởng Lý, làm sao bây giờ? Đạo trưởng Lý lập tức rút ra một tờ giấy vàng và đốt lên. Ác quỷ to gan, đừng có làm loạn. Yêu ma quỷ quái mau rời đi. Mẹ tôi cũng cầu cứu đạo sĩ. Đạo trưởng Lý, phải làm sao đây? Đạo trưởng Lý lập tức rút ra một lá bùa vàng và đốt lên. Ác quỷ to gan, đừng có làm loạn. Yêu ma quỷ quái mau rời đi. Yêu ma quỷ quái mau rời đi. Sau khi hành nghề không biết bao lâu, đạo sĩ Lý cuối cùng cũng dừng lại. Ông bảo tôi nên ra ngoài phơi nắng nhiều hơn, dùng dương khí để áp chế tà ma. Đúng lúc đó cũng đến giờ ăn cơm. Dân làng xem náo nhiệt dần dần giải tán. Mẹ và bà nội yên tâm trở về nấu cơm. Bố thậm chí còn kéo đạo trưởng Lý đi uống rượu. Trong chốc lát, đầu làng chỉ còn lại tôi và cây đa cô đơn. Tôi cảm thấy vô cùng tủi thân, không kiềm được bật khóc. Nhưng nước mắt chưa kịp rơi, gã đàn ông mặc áo quan lại xuất hiện. Hắn thậm chí còn tỏ vẻ hả hê trước cảnh tượng này. Tôi giận dữ nói, cậu hại tôi thành thế này rồi, còn cười được à? Người lạ ngạc nhiên, sao cậu nhìn thấy ta? Tôi khó mà không nhìn thấy cậu được. Cậu là ma đúng không? Cậu có thể ngừng quấy rầy tôi được không? Cậu là ma, đúng không? Có thể đừng bám theo tôi nữa được không? Tôi thực sự rất sợ. Gã đàn ông lạnh lùng cười. Không được, cậu đã đốt quan tài của ta. Hơn nữa, ta là Sambi, không phải ma. Lúc này tôi mới hiểu. Đám cháy hôm đó không chỉ thiêu rụi mộ mà còn phá hủy cả một ngôi mộ cổ khác. Sambi già này đã chết hơn 200 năm rồi. Hắn từng là cha mẹ quan của vùng này. Một ngày nọ, hắn đột ngột mắc bệnh nặng và qua đời. Vì được chôn ở nơi âm khí cực thịnh, hắn dần dần tu luyện được chút phép thuật. Còn tôi, vì đốt núi hôm đó, đã vô tình đánh thức hắn dậy. Vô tình đốt hắn tỉnh dậy luôn. Nghe hắn kể xong, tôi khóc còn thảm hơn cả phim Hàn Quốc. Cậu phải làm gì mới tha cho tôi? Bồi thường quan tài được không? Được chứ, cậu đền cho ta cái quan tài bằng gỗ trầm hương ngàn năm đi. Tôi do dự hỏi lại, năm hào đủ không? Nghe câu này xong, mặt Sambi già đen như than. Không chỉ vậy, trong miệng hắn còn mọc ra răng nhọn hoắt, móng tay dài gấp mấy lần bình thường. Tôi sợ đến mức khóc thét lên. Cứu mạng với. Sambi già ăn thịt trẻ con rồi. Tất nhiên, Sambi già không ăn tôi đâu. Dù sao thì hắn vẫn là một Sambi có lý trí. Hơn nữa, sau khi tôi van nài mãi, hắn còn thả tôi xuống từ cây đa. Sau đó tôi chạy ngay tới tiệm tạp hóa đầu làng, dùng 5 hào trong túi mua 5 viên kẹo cao su. Tôi đưa cho Sambi già một viên. Cậu một viên, tớ một viên. Tớ một viên, tớ một viên nữa. Tớ thêm một viên nữa, à mà hết rồi. Sambi già nhìn viên kẹo duy nhất trên tay mình, mặt lập tức tối sầm lại.
Sao tôi chỉ có 1 viên? Con cò có tận 4 viên. Đây là tiền tiêu vặt của tớ mà. Hơn nữa tớ là trẻ con, đương nhiên phải ăn nhiều hơn chứ. Sambi già nghe xong bật cười. Đây hình như là đồ ăn vặt mà. Hơn nữa, cậu không nói sẽ bồi thường quan tài à? Quan tài của tôi rõ ràng rất đắt đỏ. Nghe xong, tôi giật lại luôn viên kẹo của hắn. Cậu chê thì đừng ăn. Quan tài của cậu nhìn đã biết đắt, tớ làm sao đền nổi. Đợi tớ lớn kiếm tiền rồi đền sau nhé. Sambi già có vẻ nghi ngờ. Thật không? Thật mà. Tôi cam đoan với hắn. Tất nhiên là thật. Sambi già gật đầu. Được rồi, nhưng cái kẹo phải chia tớ 1/2. Nói xong, hắn giật luôn 2 viên kẹo và nhét vào miệng. Rồi thổi một bong bóng to đùng. Lúc này, tôi chợt nghe thấy bà nội gọi mẹ tôi. Con ở đâu đấy? Đừng dọa bà chứ. Tôi vội kéo Sambi già trốn vào bụi cây. Bà xấu quá, buộc cháu lên cây rồi bỏ mặc cháu. Cháu không thèm để ý bà nữa. Chỉ thấy bà nội cầm một chiếc cốc sứ. Gào lên, bà mang gà rán tới cho cháu đây. Con có món dưa cải muối, gà xào đậu chua mà cháu thích nữa. Mẹ ơi, mau về đi. Mặc dù cách xa, nhưng tôi vẫn ngửi thấy mùi thơm của thức ăn. Nước miếng chảy ra từ khóe miệng tôi. Tôi quyết định tha thứ cho bà, nhưng vừa định đứng dậy, Sambi già kéo tôi lại. Cậu không nói là không thèm để ý bà sao? Có cơ hội thì xuống nước đi. Làm người phải học cách thỏa hiệp chứ. Nói xong, tôi chạy ra ngoài. Bà ơi, cháu đây. Bà nội vội ôm lấy tôi. Cháu chạy đi đâu vậy? Việc trừ tà chưa xong mà. Tôi lập tức hối hận. Sao còn phải trừ tà nữa chứ? May mà mẹ thương tôi. Thôi bỏ đi. Nhìn thằng bé cũng khỏe rồi. Hơn nữa đứa trẻ nhỏ thế này, làm sao chịu nổi cực khổ này? Cuối cùng bà nội cũng từ bỏ việc trừ tà cho tôi. Bà đưa tôi về nhà. Đến tối, tôi lại gặp Sambi già. Lần này hắn không dọa tôi, mà kể cho tôi nghe những câu chuyện ngày xưa. Nghe xong, tôi cảm động lắm. Cậu ngồi xuống kể đi chứ. Sambi già tỏ vẻ khó xử. Sambi không thể gập đầu gối được. Từ hôm đó trở đi, tôi và Sambi già trở thành bạn thân nhất. Là Sambi duy nhất chết hơn 200 năm. Đạo hạnh của hắn rất đáng nể. Lúc đó tôi vẫn đang học tiểu học, nhiều chữ còn không biết đọc. Sambi già nhìn không nổi, liền cầm sách giáo khoa dạy tôi từng bài. Dưới ánh trăng, Sambi già lắc lư đầu như một học giả. Trước giường ánh sáng ngọc, nghi ngờ là sương trên đất. Ngẩng đầu nhìn trăng sáng, cúi đầu nhớ quê hương. Thật kỳ diệu. Bạn lắc lư vậy mà mũ không rơi à? Học trò không được chen ngang khi thầy giảng bài. Lần sau nữa sẽ đánh vào lòng bàn tay đấy. Tôi bật cười. Bạn thật sự coi mình là thầy giáo à? Giáo viên của chúng tôi là một cô gái xinh đẹp. Không phải kiểu bạn đâu. Sambi già tỏ vẻ không phục. Ta năm xưa là tiến sĩ hạng nhất. Dạy cậu nhóc này còn là hạ thấp mình. Nhanh đọc sách, không thì đánh tay đấy. Không còn cách nào khác, tôi đánh bắt chước ông ấy, lắc lư đầu, trước giường ánh sáng ngọc. Thực ra, ngoài việc ép tôi học chữ, Sambi già đối với tôi rất tốt. Chúng tôi cùng nhau xuống sông bắt cá, lên cây hái của. Sambi già nhảy một phát 10 mấy mét, làm việc cực kỳ hiệu quả. Tuy nhiên, hắn có ám ảnh với khoai lang nướng. Mỗi lần thấy tôi nướng khoai, hắn đều chạy xa tít. Chỉ khi tôi nướng xong và đưa cho hắn mới chịu ăn. Còn về chuyện học hành của tôi, hắn luôn rất nghiêm khắc. Dù sao thì cũng đang trông chờ rằng tôi sẽ trả nợ. Tôi biết món nợ này không thể trốn được, chỉ có thể cắn răng, cố gắng học tập chăm chỉ. Cuối cùng, chữ viết của tôi ngày càng đẹp hơn. Thầy cô cũng phải nhìn tôi bằng con mắt khác. Bạn Lý Nhược Nhược, học kỳ trước chữ bạn còn như chó bò. Sao chỉ nửa học kỳ đã viết đẹp thế này rồi? Tối nào trước khi đi ngủ tôi cũng viết một trang chữ. Không viết xong thì không đi ngủ. Thực ra tôi cũng không muốn học đâu, nhưng Sambi già không cho tôi ngủ. Thầy cô nghe xong cảm động lắm, liền gọi hiệu trưởng đến. Học sinh chăm chỉ học tập như thế này, tương lai chắc chắn thành tài. Họ bảo tôi viết chữ phúc để gửi lên huyện. Kết quả tôi đoạt giải, được thưởng một bộ dụng cụ học tập và 5 đồng. Với một đứa trẻ chỉ có 5 hào tiền tiêu vặt mỗi ngày, 5 đồng này đúng là một khoản tiền khổng lồ. Nhưng tôi lập tức đưa cả 5 đồng cho Sambi già. Đây là tiền thưởng từ việc viết chữ. Cho anh hết.
Tôi biết số tiền này không đủ để đền quan tài, nhưng tôi nhất định sẽ cố gắng. Sambi già nghe xong bật cười. 5 đồng à, vậy mua cho tôi chai nước ngọt uống đi. Nói thật, kể từ khi Sambi già trở thành chủ nợ của tôi chưa từng mua nước ngọt nữa. Lúc này tôi hơi lung lay, nhưng miệng vẫn do dự. Thế này không ổn đâu. Đây là tiền để mua quan tài cho anh mà. Sambi già lại rất hào phóng. Không sao, quan tài vốn đã hỏng rồi. Anh muốn uống vị gì? Tất nhiên là Fanta. Cuối cùng tôi mua 2 chai nước ngọt, một chai Coco đến Cola, một chai Fanta, cùng ngồi trên cầu nhỏ với Sambi già. Uống sảng khoái vô cùng. Rất nhanh sau đó, việc tôi đoạt giải cuộc thi thư pháp bị trưởng thôn biết. Ông ấy cầm loa lớn thông báo khắp làng. Mọi người dừng lại chút. Con gái nhà họ Thường Quý trong làng chúng ta, Lý Nhược Nhược, đã đoạt giải cuộc thi thư pháp ở huyện. Bố mẹ tôi mừng rỡ vô cùng, gặp ai cũng khoe. Nhưng điều này khiến tôi gặp rắc rối. Hôm đó, Vương Cầu Á dẫn theo một đám người chặn tôi lại.